Ok, bắt đầu cái livestream của tối ngày hôm nay thôi. Hôm nay thứ bảy tôi làm 2k nha mọi người. Chúc mọi người là con Eleanor. Ok, bắt đầu cái livestream của tối ngày hôm nay thôi. Đó, bị thu âm vô, để tôi tắt cái này. Rồi, vô đây. Rồi, một cái vụ án mới. Vụ án xả súng ở hộp đêm 111 đại lộ Hollywood. Có vẻ là Two of the tội dead án guys mạng. caught in the crossfire were carrying army surplus morphine. Get over there before homicide tramples all over the place. We already cleared that up. Judge in Pasadena took the big sleep yesterday. He had a personal stash of 20 cigarettes. Chứa 20 ống tiêm trong hộp đêm. We didn't get all of it. Vẫn còn cái morphine chưa thu hồi hết. Cảm giác nó bị ngược ta. Ủa, nó bị ngược chiều ta. Đảo chục. Đảo chục là tôi nhớ tôi tắt rồi mà ta. God damn it. Just can't seem to put this morphine to sleep. A dead judge. It's not good. Everyone has their vices. Even you, Phelps. Mouthpiece tore strips off me at the grand jury. Case was thrown out. Ok đó. Now the DA will. Đi rồi. I'm gonna make him take you to the pictures tonight. Đó, nó bị ngược nè. I'm busy now. Can I ignore you some other time? Đi đây. You drive. I need to go over the case notes. Tức là mấy cái thằng đi chung mình nó có giải đâu, thằng mình giải không. Mốt với một con này ra phần 2 là phải làm thêm cái đoạn mà cái thằng cộng sự của mình nó phải có mò ra một cái gì đó cho hay giúp mình. You never know we'll get swept up in a thing like that. Homicide guys are already inside. Bukowski. Phelps. Rồi đã gặp cái hàng này rồi. Chết người nhiều vậy. We're here about the morphine. Over by the bandstand. You can see what's left of the owner, Eddie McGoldrick, 26, former Marine. I know Eddie McGoldrick. He was a non-com in my old unit. I'm sorry to hear that, Cole. Waitress said he recently came into some money and bought the club. Who are the other Vics? Two musicians, Biddleston and Bow. Get this, they used to be in a four-piece, the trombone player and the drummer OD'd. Don't tell me. Mont and Tyree? We've met the rest of the band. Now they're a no-piece. Do you mind if we take a look around? Be my guest. You might want a word with the hostess, too. I'll keep her company until you're ready. Được ra đây. Bắn chết. Must have pumped a dozen rounds into him. Hàng chục viên trên người. Sends a message. Trên đây là lời cảnh báo. Anh Trần rồi. When you're ready to have a civil conversation, we can try again.
Chà, tôi thấy hoài luôn. Cái độ này kiểu quen thuộc. Không nói là được cái gì hết. Gì đây? Hồi xưa là mình cứ vô mấy cái quán bar là có quạt diêm, cái hình gọi là quảng cáo cho quán bar luôn. Hút bị nhồi nát. Never the same, are they? Ở đây kìa. Cái sắt. They didn't even try to crack the safe. Không thèm cài, gọi là khóa cái sắt lại luôn. Cái sắt này lại cho. Bad luck, Eddie. Okinawa couldn't kill you, but knowing the wrong people in this city. Đây là quân nhân. Của quân nhân, thằng Phèo này quen. Xong rồi tới đây hình như là phục vụ á. Bắn chết. Đi lính không chết mình bắn chết. Cuối rồi. Cuối này thôi. Không có gì chơi. Tay bên này coi. Không có gì luôn. Không có gì chơi. Hết rồi. Ở bên kia kìa. Never the same, are they? Cái nhạc mà. Bắn chết luôn. Móc pin. We have a new source, or is this Đây là coming nguồn hàng from mới. what's left in circulation? Hay là số còn lại. Có nghĩa là mình không biết là cái hàng này là hàng ở đâu. Không biết là gì. Vẫn còn sót lại hay là nó nhập. Nó lấy từ nguồn hàng mới. Có tay ra. Có tại mình người da đen hút móc pin không? Chết móc pin. Catch all the good ones, Phelps. Well maintained, custom case. Someone cared for this instrument. What's that click? Trong nó có cái gì á. Another day, another dollar. Neat trick. The case must have cost more than the trumpet. Cái hộp đắt hơn cái trên bếp. Gì đây? Đóng tim. Kept his stash close at hand. Kim tim rồi. Tụi này nhiều quá ta. Cơ. We should follow up on the musician angle. Thẻ của hộp đêm. Blue room. Cái này thôi hết rồi đúng không?
Phòng xanh. Cái tin đó là mình đã quét rồi. Ê, gì đây? Rồi. Dozen packs to a carton. 100 cartons or more. Thuốc Looks lá like ba a lâu. month's supply. Lá. Súng. Không sinh. Mã súng nè. Brand new. Trong mới cứng. Fired. Chưa bắn bao giờ. Haven't been degreased yet. Trời, dầu chống bị vẫn còn. Check on the serial Anh em numbers. nào bắn gọi là bắn súng á là sẽ biết, hoặc là đi ví dụ là sẽ biết là mấy cây súng mà mới á, hoặc là những cây súng mà hay gọi là hay bảo trì á, bảo dưỡng á, là cái nòng súng nó vẫn còn dầu. Mỗi lần mà anh em mà bắn ra nó sẽ bốc cái khói là khói thuốc kết hợp với khói dầu nó cháy á, nó ra cái khói đó. Nhưng mà bắn tới những cái loạt đạn mà tới băng thứ hai, băng thứ ba thì nó sẽ không còn cái khói đó nữa. Thanh tra điều tra cướp. Mình có đóng thông tin nữa nè. Bây giờ có đầu mình vô những cái vụ án này là thông tin nhiều lắm, chưa có gì sơ sơ là một đống rồi nè. Móc pin của các trường quân đội thì mình thấy cho di vật của nạn nhân bị xả súng để ra vào hộp đêm, thuốc lá, súng tự động, cướp. Rồi, không chưa ta? Hộp đêm vẫn còn này nè, còn thêm mấy cái hộp đêm này. Cái hộp đêm này vẫn còn thông tin. Để tôi đi quét thêm một đợt nữa. Cái này là quét rồi, hai cái này quét rồi. Rồi, đơ. Cho, bắt đầu vô mấy cái này nó bị góc lắc rồi nè. À, nói chuyện. Ma'am, I'm Detective Phelps, Administrative Vice Squad. Welcome to the 111 Club, Detective. Feels like I've had half the LAPD in here today already. Ủa sao súng gọt đêm? Any idea who did the À, đã bắn. Ủa biết No không? idea. It was my day. Hôm nay tôi nghĩ là không. If I'd been here, honey, Nếu I'd tôi ở be đây full of cưng à, holes just like the chắc others. tôi đã đầy lỗ trong người rồi. Nói dối rồi. Không có bằng chứng. You want to level with me, miss? Tôi nói hẳn với tôi đi. Start taking it Trước khi easy. tôi bắt cô có This hứng, place has been on the slide for hứng years. thú với tôi. Eddie turns up, buys the club, then we start getting visits from tough guys. Next thing you know, we have the St. Valentine's Day massacre. Are you getting the picture? Ok. Tell us about Eddie. Eddie didn't know a Eddie. thing about running a nightclub. He came into some money and waltzed in and bought the place. The previous owner thought all his Christmases had come at once. Nói thật này. Thằng FD là chủ mới của cái câu lạc bộ này. Mới vừa mua lại luôn. Where do you think he got the money? My guess was that he was selling the sort of quality product that you don't need to advertise. Vậy là FD là nó mua cái câu lạc bộ này để nó bán chất cấm này. But he was a decent Gọi là boss. ngoài luồng. Giờ tôi quen, không phải xài trực giác nữa. Hết chưa ta? Rồi hết rồi đó. Hộp đêm qua cái hộp đêm này thôi. Từ từ để coi thôi nhiệm vụ nó đưa mình đi đâu thì mình phải đi đó. Không phải đi hộp đêm trước. Đi đây. Will this make it into the papers? You can drive. Tell us what the hell is going on?
Học đêm mình quen lắm. Đêm này mình đi suốt luôn. Rồi có nhạc luôn. Với bản quyền anh em ơi. Cái này với bản quyền chắc luôn. Rồi tôi tắt tiếng. Bữa trước cái video trước tôi bị với bản quyền xong rồi nó hạ cái đề xuất video của tôi luôn. Tấp này. Làm sao để tắt cái tiếng đó ta? Thôi giờ chắc tôi phải tắt cái tiếng game đi nha anh em. Vậy xíu. Mình gán tôi khó chỗ này cái. Rồi tôi tắt tiếng game này. Thông cảm nha anh em. Tắt ra ngoài luôn. Với bản quyền. Rồi. Đã hết nhạc. Rồi, thôi mở lại. Giờ kênh tôi kênh nhỏ nó dễ bị gì gọi là nốt dữ lắm. Anh em thông cảm. Tại các quan tâm tới người da đen bị giết à. Cái hay đấy. Người ta không quan tâm. Người chỉ quan tâm tới 2 tấn morphine. Hàng tổng quân đội. Or their knucklehead buddies Tyree and Lamont. And this is your idea of making encuadres Untersturmfuhrer? Ủa? I've told you 1,000 times about speaking that German gibberish at me, Elsa. Roy, how about you get a drink while I see to this? Rồi nóng tính dữ lắm. Chứ bị giải mặt cái này. Will you sit down? Why antagonize him, Elsa? You know what he's capable Sao of. cô lại đối địch với anh Ask ta? your questions, head officer. We have work to do. Mà làm việc thôi. People are dying of overdoses. If you know anything about it, you need to tell me. I can't help you. A lot of cats are into the thing. There's nothing special about your boys. Mà tôi biết nói gió rồi. Do something. Don't just stand there all day. Khó quá ta. Tôi nghĩ là bài này nói dối nhưng mà không biết chọn cái nào. Tôi đã phi dân hai cái, một là móc pin hay là thẻ ra vào hộp đêm. Hoặc là chọn cái nghi ngờ. Con này gần end game đó mọi người. Mình chơi chắc phải 3 tập nữa là end game. Do something. Don't just stand there all day. Từ từ. Rồi nó hối hoài luôn. Tôi suy nghĩ nè. Không biết nó là cái nào ta.
Tôi cô game tay á, nó không đoán sai nữa. Đi nhà thôi. You can do this the easy way with me, or I can call my partner back over. I can assure you he's a lot less sensitive. You think your threats frighten me? Black man don't supply nothing. You think there's a black man in this town holding on to 2 tons of morphine? He'd be dead in a minute. White man supplies, black man buys. Người da trắng bán, người da đen mua. Đó, người da trắng ra tuồn cái móc phim này ra. My partner mentioned a couple of names. You recognize them? I have no idea what you're talking about. Này lại nói dối rồi đó. Nó mà không biết gì hết. Người chớp mắt dữ lắm. Bà này coi là bà dạy giỏi nói dối á. The only way you're going to get rid of me is to give me an answer. I knew Cornell. We worked together a few years ago. He loved the music, but the music didn't love him. What does that mean? It means that he just wasn't that good. He was a sad, lonely cat. Boys, take 5 minutes, please. I need to have a private word with the officer. Các anh kia đi để nói chuyện riêng. Why do you ask people to risk talking about a subject that could have them jailed? Drugs are against the law, Elsa. And you're so full of courage, you have never felt ashamed. This is getting us nowhere. Do you think you'll win your war against narcotics? It's not my war. It's against the law. My job is to prosecute the laws of this city. Do you think you can stop people from needing drugs, detective? I'm asking the questions here. Then why do you come to me with your stupid questions? Nó mình ngu ngốc, nó là mình không bao giờ mình có thể ngăn chặn được cái nhu cầu của người nghiện trên thành phố này. Brave words, very noble. But words are just words, Colfax. She's right. We need to pay a visit to the mixer. Cohen? Do you know where to find him? This time of day? You'll find him holding court at the Macambo. He can wait. There's something I need to be sure of. Give me till tomorrow morning. Don't do anything I wouldn't do, partner. Để mình đi điều tra một mình. Sáng mai gặp lại. Đêm. Đi theo dõi bà này rồi. Đúng cái vụ theo dõi này luôn á. Ê, You idiot. hình như là còn dính chạy ngầm anh em. Đó. Hay mà. Dính chạy ngầm tôi điều khiển nó cứ khẩn là biết rồi. Nói chứ vào đâu chứ. Thì để bị đụng thôi là fail á. Xe từ từ thôi. Cứ từ từ mà chạy thôi. Move in. At risk losing the trail.
Dừng lại rồi. Too much slack. Get closer. Có dừng lại ta? Kỳ vậy? Move in. Can't risk losing the trail. Đâu đây? Theo tới cửa luôn. Chắc có chuyện rồi nè. Có chuyện nè. À. Nói chung là mình phải nói riêng á. Hình như thằng này tay trong của thằng kia đó ta. Roi này là sao ta? Tôi cũng nghi ngờ thằng roi lắm nha. Buổi sáng. Là mà đã nói chuyện gì với bà kia rồi. LAPD, we're looking for Mayor Cohen. I believe he has lunch here. There's not going to be any trouble, is there? Which table? Number 3, if you'll follow me. Dẫn ra đi gặp thằng Nicky là chùm mafia Ý á. My father says I'll never be an actress. She wants a 5-star goddamn way. LAPD, we have some questions Hi, regarding... Mickey. How's it hanging? Fine. Just fine, Roy. I see you brought Nicky với Roy này quay nhau. Hope he's not going to put the shakes on me again. Cole Phelps, Mickey Cohen. Good afternoon. He has manners. Aren't you a little green for this kid? Meet Johnny Stompanato, Cole. He has the biggest schlong in Hollywood and the smallest gun. Or maybe that's the other way around. I can never quite remember. You're a funny guy, Roy. Haven't I always said what a funny guy Roy is? And how much fun it would be to get together with him sometime. Poor Johnny. He's the dark, sensitive type. He's a serviceman too, Cole. Johnny was at Okinawa. You were in the crotch? 6th Marines. The lieutenant who won the Silver Star up on Sugar. Đi lính. I've heard of you. Something like that. All right, have we finished flirting? You got something to discuss, Roy? Or are you going to stand around beating the meat while my lunch gets cold? We have some questions. Do I need my lawyer? Your brother-in-law, Lenny Finkelstein, was selling stolen morphine. He had 1/3 of the shipment. Old news, kid. I don't know anything about what Lenny was up to. Tôi dối rồi. Có đảo mắt qua trái. Find a seat. Trước là nói dối nhưng mà không bằng chứng. I think your bright spark might have blown a fuse, Roy. Hey, you still there, kid?
So I'm supposed to Đúng believe rồi. that you don't know what happened to the rest of the shipment? Lenny, God rest his soul, was a moron. He was family, though, and I haven't made a beef about that, so count yourself lucky, kid. The H is a filthy habit, and I don't condone it. The simple solution would be to have all the dope fiends put down. So you don't know where he got the morphine? Find a safe. Kid, ask a question you might get an answer to. Chắc vấn ngược lại mình luôn, kêu hỏi những câu nào có câu trả lời đi. We believe there's a link between a group of Marines and the morphine stolen from the SS Coolidge. One of those Marines was shot to death in a club last night. I wouldn't know anything about that. Giỏi đó. Find a safe. Find a safe. Khó quá ta. Tôi biết là ông nói dối nhưng mà không thấy bằng chứng. Find a safe. Nghi ngờ thôi. Nói chung là ông này ông giấu cái bằng chứng kinh quá. I think your bright spark might have blown a fuse, Roy. Hey, you still there, kid? So you haven't heard anything about what happened at the 111 Club? What can I say, kid? I'm shocked that in the land of opportunity, Uncle Sam's finest feel the need to resort to crime. It's a dangerous business. I can attest to that. I'd recommend they get out of the life. Quickly. A few Negroes saying goodbye on the sidewalk will never make the papers, Mickey. But we had a judge in Pasadena say adios the other day. Prominent white people popping their clogs makes everyone nervous. You know dope has never been my thing, Roy. It's always been for schmendricks like Jack D and Jimmy Utley. But I'll ask around and I'll get back to you. Hey, you boys want some lunch? How about a drink? We'll take a rain check on that. Come on, Cole, we're leaving. We have to cut that dope. It looks bad with people dying. We have to get the rest of it. There's no way of watering down the stuff in those little packages. Tụi này là nó có thuốc đó. And get the rest Nhưng of mà it. nó giấu kỹ quá, không có đủ bằng chứng để buộc tội nó đi còn đang bán nè. We'll see. Thằng kia nó muốn ngừng. Tao bán nhiều người chết quá rồi. That fucking rat Stoker has gone public about Brenda. Who is Brenda? Brenda is LA's most famous madam. And everyone knows it? Of course everyone knows. Brenda pays her way. Are we cops or a collection agency? Whores have been around since the Bible. Our job is to keep it off the street so Joe Citizen and his wife can stroll around unmolested. Then we should change the law. Are you out of your mind? Every politician in America is against prostitution, except when they're using them. So where does Stoker come in? He objects to the LAPD and the administration taking its cut. Is everyone in on this? Yeah, and that's the problem. From a little acorn does a large tree grow. He could bring the whole thing crashing down on us. Aren't you supposed to be working Sir, do you know which robbery detectives are working the Army surplus theft from the Coolidge? Caldwell and McManus. I saw Caldwell in the squad room not long ago if you want to speak to him. Thank you, sir. We'll do that. This way. Bỏ trang phục.
Này cảnh sát là mặc áo áo vest, vest không phải mẹ. You got a minute? Sure, Cole, anytime. You've been working the docks robbery on the SS Coolidge? Yeah, that's right. So how do you see it? Inside job. Either the guys working the wharves or some of the guys on the ship. What else was taken apart from the morphine? Case of BARs, case of Thompsons, crate of Valor smokes. Đúng là những thứ mà mình kiếm được trong quán luôn kìa. Hai khẩu súng với thuốc lá. No kidding. I better get over there. Do you have a copy of the manifest? Yeah. Here it is. So, how do we connect the docks robbery to the mess at the 111 Club? You think the Vice boys get any on the side? I want to make homicide. You know you made it. Vô ca nè. A million Surretts loose on the streets of LA. This is the crate we recovered. I said all's fair in love and more. Súng đúng không? Here's our backroom arsenal from the 111 Club. I say we bust in there and find the goddamn evidence. Enough to arm 3 companies. Ồ, vũ khí cho 3 đại đội These luôn. guys are from my old unit. They must have Quán finally bar shipped mất những home. cái thứ đó là trong cái quán bar đều có hết. Sheldon. McGoldrick. McGoldrick was on the boat? Sure, we checked him out. McGoldrick bought the 111 Club, Harry. His brains are all over the bar. Looks like whoever stole the dope is getting muscled. By whom? Dragner or Cohen. They control the hop. Detectives, KGPL's going crazy. Shots fired at 1384 North Bronson. Some guy with an automatic spraying a Hollywood bus. They want every... Cái khẩu súng bị ăn cắp đó bây giờ là tụi nó gọi là lấy súng xả súng khắp nơi luôn, xả vô xe buýt luôn kìa. Vừa tới hiện trường liền. Có bắn nhau chết người. Của đâu? I'm going up to the lake to watch the races on Saturday. I'm gonna get good and tight come Friday. Đến hiện trường vụ xả súng trên xe buýt. Đi. Apologize immediately. You're behind the wheel. All units, officers need help at 1384 North Bronson. 1384 North Bronson, shots fired. Any units to handle identify. Code 3. Tao đó bắn nhau. Xe tôi có súng xịn đó mà đặt. Bởi chứ mình không biết, mình cứ lấy súng lục mình chơi không. Xe tôi có súng săn. Nó Thompson. Ồ, chết người rồi. Địch nóc. Ôi. Cao lắm bắt được chúng. Đau quá. Từ từ đó để hồi máu đã. Ui da. Ủa sao súng của bóp vậy? Chúng mà. Cái thường không đủ à. Từ từ để nó nạp đạn đã. Cái đạn nó nạp đạn là mình bắn được. Đứng đầu nó rồi đó. Từ từ đã, từ từ đã. Đó, nạp đạn đó. You're covered, Phelps. Bắn trúng mà ta.
phải lại gần ta. Tôi bắn trúng mà. Bây giờ phải lại gần. Ủa mày bắn xa không trúng à. Từ từ để đợi nó đặt hàng đã. Cover. Move, I've got you. Không chúng ta. Bắn quá trời không chết à. Em coi tôi bắn quá trời mà không xi nhê. Cô vào đi, tôi chạy lên. Tôi lên nóc. Move, I got you. LAPD, drop the gun now. Để mới giết được nó. Ở dưới bắn là không chết. Trong dưới xe buýt này có gì nè, nó mới bắn gọi là triệt hạ vậy. Điều tra thi thể. Vì dễ gì nó để lại đồ cho mình. Hốp. Số của tay súng bắn tỉa. Số điện thoại để bàn. Này khẩu đợt trước trong quán bar nè. It's one of the BARs. I know that guy. Felix Alvaro. He's one of the guys from the ship? His name was on the manifest. Looks like McGoldrick wasn't the only one to get a message. Hey, Alvaro. Hey, Lieutenant. He's just a plain detective now, Chico. Who's the jughead? This is my partner, Roy Earl. We just want to find out what happened. What happened is that someone took a shot at my bus. And the Okay, cops turned bắn up vào and xe buýt started của tôi. treating me like I'm some sort of Pachuco punk. Cũng là My people phụ have quân been in nhân. California for over 300 years. Very fucking admirable, Felix. You hear anything about the big heist on the Coolidge? Yeah, I heard about it. So what happened? Not much. The cops came and interviewed me and all the other guys on the ship. Gây dối.
I was down at the 111 Club this morning, waiting for the medical examiner to scrape Eddie McGoldrick's brains off the bar. You want to tell me anything about that? I heard that Eddie came into some money. Too bad he didn't keep a low profile. It's a tough break to get through Okinawa and then have to buy it back home. Who's shooting at you, Felix? How the fuck do I know? Điều này nói dối. Felix, we didn't go Sai to rồi. Okinawa. To come back to this on our streets. I've got the LAPD to keep me safe, right? Me and all my people. We'll be in touch, Felix. You heard that Jack is in LA? I saw his name on the manifest. He's been here a couple of months. Sure glad to see you got over your wound, Lieutenant. I mean, Detective. Pretty cool customer. He's been under fire before. You buying his story? Not for a minute. Tôi qua nghe điện thoại kìa. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on a Jack Kelso. Just a second. Jack Kelso, apartment 4, 1408 North El Centro Avenue, Hollywood. Thanks, man. Chắc Kelso là ai ta? Đây nữa. Quay qua cái đồn cảnh sát quá. Chưa cần thiết. Thôi đi tới thẳng cái ông này luôn đi. Ông Kelso. Tôi đang không hiểu cái cốt truyện của cái vụ án này luôn. I've got friends that work at the exam. How about You know the way. You can drive. Is somebody gonna tell us what the hell's going on? How well did you know the owner? McGoldrick? Well enough. He was in my unit. That's some cruel irony. You survive the war, then get blown to pieces back home. It happens more than you'd think. Young guys trying to adjust to normal life, getting mixed up in the wrong crowds. The kid had just bought a nightclub. I'd say he got mixed up in the right crowds. Until someone filled him full of holes. You don't come into that kind of money that quickly without pissing a few people off. Hello, Jack. This is Detective Roy Earl. Hello, Cole. We would like a word. Would you like to come inside? Actually, we'd prefer if you'd come downtown with us. Do you mind? Do I have any choice? No, you don't. Are you going to tell me what this is all about? It would be better for all of us if we discussed it at the station. Bad move, Cole. How have you been, Jack? Cut the crap. You pick me up in front of my apartment like a common criminal and then expect small talk? Fuck you. Bắt này cho phường luôn.
Thôi, móc phim của quân đội. Do you know that there's a gang war going on in LA trying to recover that stolen morphine? That has nothing to do with me. Nó không liên quan tới tôi. I'm sure it would be gripping to hear more of your life story, boys, but the truth Đúng rồi. is, I don't give a fuck. You À, were Vũ on the Nguyễn. boat, Kelso. What happened? Giờ cái cốt truyện này em không biết kể anh sao luôn, em cũng không hiểu luôn. Em đang mò nữa nè. Anh coi anh không hiểu thì chịu. Em like gần 1 tiếng đồng hồ rồi chuẩn bị up ca này rồi. Chuẩn bị làm một con Orochi rồi. Hỏi cái thằng này về thằng Gonrick. Gonrick là thằng này là thằng bị bắn chết á trong hộp đêm á. Nó vừa mua cái hộp đêm xong là bị xử luôn. Did you know that Eddie McGoldrick recently came into money and bought a nightclub? No, I didn't know that. Không, tôi không biết luôn. Chị cũng không biết trơn vậy mày. Cái mặt nó là nói dối. Nên nhìn đi. Bây giờ xem lại, ok em. Cái mặt. Ủa, sao hồi nãy thấy cái mặt nó giống như nói dối vậy, tự nhiên thì cái mặt nó thiệt rồi. Anh này giỡn mặt với tôi à. Anh em nhìn cái mặt nó đi. Hồi nãy nó biểu hiện là nó đang nói dối nha. Xong tự nhiên nó chuyển mặt cái nó đổi qua hình nói thiệt. Biết nó nói thiệt nó xạo luôn. Từ từ đừng có hối. Đừng có hối. Cô nào bí thì mình đi kênh coi gameplay thôi. Con này không như con Sherlock Holmes là đoán cái nào chắc cái đó. Còn con này không có nha. Rồi tới nè. Phải coi lại chắc ăn. Còn sai chơi lại từ đầu chua lắm. Có thiệt hả? Từ từ. Cái này nó thiệt rồi. Cái này nó thiệt rồi. Có cái mặt lúc đầu nè, cái mặt nó đang bình thường, cái tự nhiên nó chuyển thành cái mặt kia. Doing nothing? You look shell-shocked. And you didn't know that some mobsters blew Anh his không biết brains chiều tối hôm out qua last night. vài kẻ cướp bị bắn vỡ đầu. No, I didn't. Không. Vũ khí bị đánh cắp trên tàu thì sao? You heard that a crate of BARs went missing? No, I didn't. Mặt vẫn nói thiệt luôn. Nó chỉ có hơi chớp mắt nhanh thôi. Cái này vẫn nói thiệt luôn nha. Hứa này cũng khó đáng quá. Thật luôn. I saw Felix Alvaro today. Good. How was he? A little pale. One of Mickey Cohen's goons had emptied about 60 BAR rounds into the bus he was driving. A public bus, in the middle of Hollywood. Are you going to tell me what's going on? Or do more innocent people have to die? Yeah, and what's in it for you, Cole? Newspapers? More glory? Another promotion? Another medal at the expense of men who fought for their country? Count me out. What do you know about the Army surplus robbery from the Coolidge, Jack? What I know is that on 3 separate occasions you would have been dead if it weren't for me.
I don't know anything about the robbery. Không, cái này là nói dối nè. Anh em thấy nó nuốt nước miếng không? Nó nói dối đó. Đúng không? Nghi ngờ. People are dying because morphine intended to help servicemen is being used on the street. Now we have guys from our old unit Thằng này being không killed by có. mobsters. We can put two and two together, Jack. Gratitude isn't a concept that has much effect on you, is it? Nó tới 3 tấn morphine. Answer the question, Jack. Let's get this over with. I was interviewed when the robbery took place. Thằng đợi được xíu được tắt cái tiếp. I don't have anything further to add. Windows K. We just want information. Chúng tôi chỉ muốn thông tin thôi. Cole. Did you seriously believe that dragging me down here would get me to give up my own guys? You call yourself a Marine? Trying to make a name for yourself with this shitheel? Look at this chump with his $200 suit and $2,000 car. The tough guy act is really impressive. I like you, Jack. Nó không chịu khai. I'd like to make you for this. I really would. I'm going to be working on it and keeping an eye on you. You can go now. Hooting, Robert Steiner, 6780 West Sunset. Rồi có vụ xả súng rồi. Chris Majowski. Cái này như nó muốn thủ tiêu á. Cái này là nó đang muốn thủ. Đi nhanh. How many more friends of yours are gonna get bugged? Jack was a company sergeant. He would never get involved in something like this. We brace him and drag him downtown. Ông lái đi ông nội ơi. Can you drive to Tôi this? lái tôi đụng tùm lum mà cứ đưa tôi lái hoài. Lái đi. Bắt công đi ngăn cản vụ xả súng mà không có đụng chết người. Chưa kịp ngăn cản là mình giết người. We go back a long way. You went too easy on him. Next time you leave it to me. I know how to handle that smug son of a bitch. You don't. Jack will never give up his own men. Và lần chắc chứ tụi mà cụ lính thủy đánh bộ á là tụi nó cướp 3 tấn morphine. Là mấy cái vụ cướp mấy vụ án bữa giờ mình làm rồi. Và vẫn chưa thu hồi được hết cái đống morphine đó. They just walked up and shot the man. Hai này đầu bắn đó. Two of them officers. They went that way. Cướp được kìa, dưới theo. Go theo. Bay luôn. Bắn nó đi. Step on it, huh? Just get me a little closer. Hit him, Cole. Spin him out. It's no good. We need to get closer. Hit him. Clear this asshole off the road. Let's see how fast he runs on bare rims. Bắn nó. Getting close. Steer him off the tar. I can't take the shot from here, Cole. Open fire! Xong. Vậy thôi, 2 go game. Lâu lâu mới xuất hiện lại ha. Giúp anh một like go game. Mình xài cái khẩu súng ở hộp đêm á. Một lố luôn mà, một thùng súng rồi. Còn lại có 3 cây thôi trong hộp đêm. Sát thủ. Tụi này nó mướn sát thủ để giết hết manh mối những cái thằng mà đi cướp cái lô hàng trên tàu. Thích kỳ nè. Owen is meeting with Sheldon tonight. Đó. Có cuộc
Hạn Nick kia là hàng chủ mưu. Michael điều tra rạp phim. LAPD file. We have a traitor in our midst. All of the names on the list have a hit Hình team như site. cái này là mấy cái địa điểm mà tụi sát thủ sẽ tới đây để thanh trừng á. Bạn thì không sao, nghỉ ngơi em. We need to get to those guys fast, otherwise there'll be no case. Đây là khẩu súng ở hộp đêm nè. Nữa là tờ báo rồi. Vừa có phim tiếp rồi này. We have to look at damage limitation. We can't allow that strumpet Brent Allen to bring down the whole administration. We've got to put a lid on the press. Can't someone talk to Harry over at the Times? It's too late. The Times would look ridiculous if we dropped the story now. Who is this Stoker? Stoker's a lily-white. Nothing that will fix this in the short term. My law and order credentials are disappearing as we speak. Can we get Brenda to leave town? Yes, we can, but she won't go quietly. Brenda has extensive records. Can she at least lay low? That's already been taken care of. Mayor? District Attorney? Who is this guy? And what does he want, Horrell? The name's Roy Earl, detective, administrative vice. Aren't you one of the clowns that got us into this mess? Oh, I think that the orders regarding Brenda come down, not up, Mayor. I have a human interest story. It involves a certain LAPD cop, a hero from the war, who has led his qua cái đoạn này đó, anh em giúp tôi một like nha để kênh tăng đề xuất. Bữa giờ view vọt thấp quá anh em ơi. Cái kênh thằng YouTube á, ví dụ như một cái video tôi mà bị dính bản quyền hoặc là dính gọi là mấy cái nội dung mà nhạy cảm một cái thôi là nó không có đề xuất video của tôi cho anh em coi, dù mình đã đăng ký rồi nha. Buồn lắm, bị nớp quá trời luôn. Tôi phải làm lại cái video mà bị dính bản quyền đó, tôi phải xóa hết tiếng đi. Like cho em là ok anh Vũ Nguyễn, nó phải xóa hết cái tiếng đi thì nó mới hết. Dù là cái video đó là đã không có tôi đã tắt kiếm tiền rồi nha, nhưng mà nó vẫn ảnh hưởng. Phải một là phải xóa video luôn, hai là phải xóa hết tiếng video đó, không nghe tiếng nữa. Coi như video đó coi như dục luôn, không có xài được nữa thì mới ok thôi. Bây giờ mình có hai chỗ để tới nè, tới gặp chiếu phim trước nha. Đi đây, tới hai cái điểm tụi nó chuẩn bị xả súng, mình phải đi trước tụi nó một bước. Taking out all the guys from the ship. Why? Tụi nó đang muốn xử lý hết những cái gã trên tàu á. Gọi là những thằng đó là những thằng ăn cắp morphine bán cho tụi này. Bây giờ mà lộ ra một cái là nguyên một đường dây lên, nên cái tụi mà mua morphine á, tại thằng Nicky á, chủ mưu là nó cử sát thủ tới giết hết mấy thằng cướp cái kiện hàng trên tàu, nó không có lộ ra. Giờ phải đi cứu từng thằng luôn, lì lắm. Cái thằng kia khai mẹ rồi đi thì đỡ đó, tới rồi đó, bị bắn chết rồi. Rồi xong, chạy luôn. Dí thì chạy theo không kịp rồi. Getting close and steer him off the tar. Bắn nó. I can't hit a target that isn't there, Phelps. Thôi ra. Cái chỗ này. Chạy thua nó rồi. Ủa xém nó đụng người dân rồi đó. Khứa nó chạy vô đầu xe tôi. Đi ra. Nó chạy vô cái đầu xe tôi. Just give me a little closer. I'll try for the tires. Keep your foot down. Cú xe chiến. LAPD, put your hands in the air.
Tốc độ luôn, rút súng là bum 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 bum. Rồi lên xe, khỏi xe tan chảy vào nhà xác luôn. Tụi này mà nó chống chảo quá mình phải giết luôn. Anh em nghe âm thanh ok không? Seems like a nice boy, putting all those hoodlums in jail. Đi lẹ đi tiếp nè, một chỗ nữa. Cục điện, khu điện chứ. You drive. I need to go over the case notes. Kêu kia chở đi. Tôi làm biến chạy đó. Ok, bắn nhau rồi. Bắn nữa rồi. Dừng lại một giây để tôi lấy súng được mình. Cho bắn súng lục không à. Ồ, cái xác chết như đã. Kéo vô, kéo vô, kéo vô. Ừ. Mafia. Nó xuống lúc nào? Ê. Thôi bắn luôn đi. Bắn kinh quá. One hit. Bắn đầu lắm. Còn núp tiền nó bắn chết luôn á. Từ từ. Cô vào cho tôi đi. Còn hai thằng nữa thôi. Vô. Beautiful day. Keep moving. Ngay đầu, ngay đầu. Còn thằng nữa, để coi nó ở đâu đã. Ngay đầu. 2 chừng series. LABD hả? Không. Cảnh sát Los Angeles á. LA Los Angeles đó. Còn PD là Bullet đó. Ui, còn sống kìa. Ồ, cái gì? Tell Courtney. Bad luck. Thật không may. Nó cũng đáng lắm. It was worth a try. Chết rồi. Nó được vài câu. Tôi chăn chối. Gì đây? Chăn thiết. Really did it. Đúng là chỗ họ đã làm. Wonder whether it was worth it. Most people never get the chance to be rich. Wouldn't you risk it? Tụi này là chung gọi là đi lính chung với thằng Phèo nè, thằng thanh tra của mình nè. Hai Nhung đi lính chung với thằng thanh tra của mình, nhưng mà tụi này là nó lựa chọn là con đường là ăn cướp. Về là cướp cái móc phim của quân đội xong rồi bán ra ngoài, tuồn ra ngoài. Còn thằng Phèo thì nó lựa chọn cái hướng là còn không coi ở trong được. Thằng này chỉ cần coi được nghe lời cứu tội với cái tay của nó thôi. Hết rồi. Ý, cho nên nó có gì vàng vàng nè. Bỏ vô được nè. Ôi, vòng qua luôn hả? Giờ hết rồi đó. Ra luôn đi.
Thôi rồi. Thì hình như là vẫn còn nha, vẫn còn đầu mối ấy. Điều tra cục bưu điện nè, chỉ còn thông tin. Để tôi coi chứ. Đây. Còn trong áo rồi. Giấu gì không? Con số nữa nè. Looks like Sheldon is bringing his own fire team with him. Đi làm sát thủ gì cho chết. Rồi là sát thủ nó đi giết mấy thằng mà lính hay đánh bộ á. Thằng hồi nãy là thằng bị tụi này giết. Có nghĩa là này cái câu chuyện là đơn giản tôi hiểu rồi nè. Là tụi lính thủy đánh bộ này nè là phụ nhân sau khi mà nó về á. Beckett, Goldrick, Driscoll, these are good guys. Why did they get wrapped up in this thing? Khi mà tụi nó giải ngũ xong á, về á là tụi nó đi cướp tàu của quân đội. Trên tàu đó có cái khẩu súng này với thuốc lá với cần sa đó, bắp phin đó. Xong rồi nó bán cho thằng Nicky này. Nhưng mà bây giờ mọi chuyện là tụi thằng Nicky này nó bán cho tụi da đen. Tụi da đen xài chết nhiều quá, cảnh sát đi điều tra. Thằng Nicky này sợ bị lộ ra cái vụ đó nên giờ nó đi thủ tiêu những cái thằng trong cái băng cướp móc phin đó. Đó, câu chuyện nó chỉ đơn giản vậy thôi. This isn't looking good. I feel like the fat kid at the back of a race. You sure it's Cohen making the hits? All fingers point his way. Your buddies are in way over their heads. Being a Marine doesn't mean shit out here. Rồi bắn nhau nữa rồi. Bắn nhau suốt luôn. Mày hả mày? Còn thằng nữa. On the roof, Cole, nail him. Keep moving, I'll cover you. Bắn đầu nha. Give me some cover. They're making a run for it after them. Give me some goddamn cover. Chạy hả? Giới thiệu. Let's see if I can't put it on. Get in cover. Xong. Vẫn bốc khói luôn. I'm gonna put out an APB on every one of the sons of bitches on that hill. KGPL to Car 11K. Car 11 King, come in. Car 11 King. 11K, go to Hollywood Station. Hey, Courtney Sheldon is at Hollywood Station requesting an interview with Detective Cole Phelps. Well, I'll be damned. That's not correct protocol, 11K. I'll take that as a roger. Car 11 King en route. Về đâu mày? You know the way. You can drive. Where are we going?
Thằng kia chở. Tôi trả công đụng chết người. Gần ra được cái hung thủ rồi đó. Cái thằng kia sợ quá, gọi là thằng trong con cướp sợ quá, nó qua đây nó tự đầu thú luôn rồi. In my office, if you please. I'm working a major case. I'm not close, Cap. It's gonna have to wait. Let Phelps do the interrogation. But Cap... No buts. This is more important. Cái gì vậy? Tôi nghĩ thằng Roy này nó còn tay trong của tụi Nicky á. Tôi đi lấy lời khai rồi. I'm praying that those prints come through so I can nail that son of a bitch. Huh? Sheldon, is this your attorney? No, detective. This is Dr. Harlan Fontaine. He came down here to help me out. How do you do, sir? You stole the morphine from the Coolidge. You can't prove that. Let's see if I can try. And what is your relationship to Sheldon, sir? Tutor, mentor. Mr. Sheldon is a medical student of mine. He has a very bright future. Oh, that's nice to know. Too bad all of your war buddies won't get to see your graduation. I would have asked Beckett or Majewski or Driscoll about their involvement, but that's difficult, considering they're all dead. That leaves you, Sheldon. You can't blame their deaths on me, Phelps. You really think I'm gonna squeal? That's correct. Bây giờ ấy. You going to release me now? Now you want me to lie? You're lying, Courtney. The other guys aren't smart enough to attempt something like this. You either give it up, or I go after Jack for it. And how do you prove that, Cole? You trying to take me down? No, sorry. Cái này quá. Đây là cái này. Cái nào nó cũng là tờ giấy với sổ tay, nó cũng giống giống nhau thôi. Khó chịu quá thôi. Còn phải coi thì nó câu đoán sai. Dính máu rồi nè. Cái này nè. We know about your showdown with Cohen. We found notes on your guys. Cohen is hitting our old dude. He believes we have the morphine. I told him that we don't have it. And that's the truth. Móc phi lòng kia bán trong kia hết trơn rồi. I believe Mr. Sheldon. I think he's telling the truth, detective. Ôi, cái móc phi của thằng này giữ là bán trong kia ông này hết rồi. You were on the ship, Sheldon. Yes, that's correct. So you had opportunity. But it doesn't mean that I was involved. Thằng nó chối rồi, nó có trong tụi cướp luôn á. Và nó chối, nó nói là nó không có, nhưng mà nó tạch lắm. Tôi biết là nó có trong tụi cướp luôn, nhưng mà nó tạch quèo. So you don't mind that the mob executed McGoldrick, Driscoll, and Beckett to get to you?
I don't know why you're trying to pin this on me. Where's your proof? Này gian chối của bucket. Beckett had a message for you before he died. Bad luck. Nó cũng đáng lắm. It was worth a Không try. may. I feel bad about Beckett, Phelps. He was a hard charger. Those guys deserve more. I don't blame them for taking their shot. Have you finished, Detective? I'm just getting started. You have an answer for everything, Courtney. Let's hope Jack does, because now I'm going after him. Is there anyone you're not prepared to sacrifice? Jack is not in this. He's a good guy. You were Jack, Courtney. I don't care who goes to jail. I just want the morphine off the street. Còn nó móc tiền nữa. What are you offering, Cole? Don't be ridiculous, son. This man is gambling. What's your offer? Doctor, good to see you. I'm conducting an investigation. Upstairs in my office now. This man is about to confess. As of now, you're suspended from duty, pending a fitness review. What are you talking about? Gặp cấp trên này rồi. Ngăn chặn không cho mình điều tra tiếp rồi. The music like the hero you wear. You certainly had us fooled, Detective. Phelps, you're one of my favorite sons. You've broken this old man's heart. Sir, what is going on? You're suspended, Phelps. Bị đình chỉ công tác luôn rồi. Over your badging. Tập lại phù hiệu và súng. What is going on here? Your wife's attorney has pictures of you and the German. Compromising pictures, lad. She's pressing charges. Ôi, bị tố cáo là đang A criminal cannot serve as an LAPD officer. đang ngoại tình rồi. I don't understand. Tôi không hiểu. How could you do it, lad? Your Vợ wife, cậu, con cậu. your children, consorting with the enemy and a dope fiend at that. You're lucky the war is over. Cái hồi đã là mình bị thằng Roi nó chơi rồi. This kind of publicity, Phelps. Tôi biết ngay thằng Roi là tay trong mà. Keep your head down until your board hearing. I forbid you to make any comments to the press. Thằng Roi chơi rồi. What the hell were you thinking? Cấm không cho điều tra nữa. Tại sao tự nhiên mình tới nhà riêng của cái nhỏ đó chia ta? Rồi vợ con gọi là bỏ đi rồi. Hiểu lầm mình á. Marie, listen, Marie, I need to explain. Please leave. You're upsetting the girls. Let me see them, Marie. They're my daughters. Go to her, Cole. You have done enough damage here. Do you want me to call the police? For God's sake, Marie, can't we at least talk? What is there to talk about? Nó này ghen. Love her? Do you? What were you thinking? What about our children? Can you imagine what this has been like for them? Go away, Cole. My Không cho giải thích luôn. has hired an attorney and you will be hearing from him. I'd like to explain, Marie. I'd like to tell you what I've been going through. What you've been going through. I have had reporters camped out on the front lawn all morning. Đi làm cực khổ, I can't chiến stand đấu, it, Cole. sống chết. Ở nhà vợ con vậy đó. Đuổi khỏi nhà luôn rồi. Mà đâu có súng nữa đâu. Trời thay gì. Quay lại nhà này đây. Quay lại nhà của bà hồi nãy. Lúc mà mới vô ca game á, tụi đây anh em sẽ để ý cái đoạn mà tôi vô cái nhà của bà này nè. Tôi chụp hình lại rồi. Thằng Roi chơi. Cái đoạn đó hồi nãy tôi thấy thằng Roi nó ở dưới nó ngó lên rồi. Tôi bị có màn lật kèo anh em. Nó đơn giản vậy đó.
cũng sao. Để chuẩn bị để nhận chức mới. Có chức gì đâu, thành người thường luôn rồi. The Garment. Ôi, có phá, hình như phá cái chỗ làm cái van ga đúng không? Cái van khí ga nó lắp ngược lại à, cho hư. Như cái nhà của con heo đúng không? Cái này chắc vợ con chết hết. Okay, everyone, keep it down. Cole Phelps joins the arson squad today. Rồi hỏa hoạn. How'd you like pork in that German whore, Phelps? Phelps is Wait. up before a review board in December. Until then, Đó, he mình ngoại works tình. the arson desk. End of story. Nổi tiếng nguyên cả hình, nguyên cả cái trại cảnh sát luôn. Giờ mình chuyển qua cái But if you fuck up on my detail, I'll have you out of here before your feet touch the ground. Do we have an understanding? từ người hùng của thành phố chuyển thành cái người Can it, Tilden? coi thường mình. I'm partnering you with Herschel Biggs. I don't do partners. You know that, Cap. You do now, Biggs. Social basket Giao cases giao like ông you già two này làm should get cộng sự along với just mình. fine. Ông nói ông không cần mình luôn chứ. Biggs will show you the ropes, Phelps. This is arson. There are no ropes. It shouldn't take long then. Start with these two. House fires. Cháy nhà. 326 South Kenmore Avenue. Steffen's family Điều tra tại was sao out of bị town when it bị happened. cháy. Then go to 4414 Chuyển qua đội hỏa hoạn. Rosewood, family by the name of Sawyer. Fire brigade will be on location. Are they suspicious, Captain? That's for you to find out, detective. Now get out of here. Both of you. Get out! Mẹ cũng wow dữ lắm. Từ từ sẽ lấy lại quy danh. Rồi tôi áp nha mọi người. Bữa sau làm tiếp. Rồi lên vô xuống chó đang từ đội trọng án. Đang làm mấy cái nhiệm vụ ma túy, buôn bán hàng cấm, đã giờ chuyển qua giờ làm cứu quả luôn rồi. Ok. Tôi áp nha. Chỉ khoảng 15 phút. Sau đó mình sẽ làm K2. Ok. Bye bye. Real happiness is when you marry a girl.